Phần 2 hành trình cải tạo nhà của hai anh em trai bên sông Dương Tử tiếp tục nào. Tập lần trước chúng tôi đã làm xong cái bếp lò, nên hôm nay nấu thử một bữa xem sao. Có thức mới vực được đạo mà, cứ ăn trước rồi sửa nhà tiếp. Hình như vẫn chưa có cái thớt thái thức ăn nào. Tôi đi kiếm một tấm gỗ rồi đánh ráp bề mặt là được rồi. Dù sao thì mấy cái chế biến đồ cũ này cũng chẳng quá khó. Đám môn cưa này lát tận dụng làm vật đốt trong bếp luôn. Sau đó đem rửa và thái thức ăn trực tiếp được luôn. Nhà hôm nay có vài món rau củ như này thôi, nhưng cũng đầy đủ màu sắc đó chứ. Nồi lửa lên nào. Có thức mới vực được đạo mà, cứ làm xong mấy món ngon trước. Xem hôm nay chúng ta có gì nhé. Có ít ớt xanh và đỏ nên chắc nấu món ớt xanh xào thịt. Thêm miếng bí đỏ xào. Còn thịt thì cắt lát ra. Thêm món hẹ xào trứng nữa là bữa ăn thơm ngon rồi. Hẹ thì ra vườn cắt trực tiếp tươi ngon bổ dưỡng. Lại nhớ tới ngày xưa khi còn nhỏ được ăn cơm do bố mẹ nấu. Cũng chỉ là những món ăn đơn giản mà ngon khó cưỡng. Cảm giác như cơm nhà bố mẹ nấu cho mãi mãi là món ăn ngon khó quên nhất trong cuộc đời. Bây giờ chúng tôi đang tự mình cải tạo lại căn nhà cũ, tự mình nấu cơm bằng cái bếp lò cũ. Mới thấy hoài niệm hương vị tuổi thơ đó biết bao. Nấu xong một món thì để tạm vào tủ giữ ấm trước. Các bạn còn nhớ cái tủ giữ ấm ở phần 1 tôi đã làm không đó? Cơm được rồi, lấy cơm ra ăn nào. Hi hi, vẫn còn thiếu cái muôi xúc cơm. Vậy thì nhanh tay làm một cái chứ sao. Đầu tiên kiếm một khúc gỗ trước, đo và cắt theo kích thước đã định. Dùng dụng cụ phù hợp để cắt xẻ đéo gọt tùy ý các thí chủ nhé. Tung cái váy lại là làm sao để cho ra hình thù thon gọn của cái muôi. Sau đó thì dùng máy mài để mài cho thật mịn. Ten, chỉ đơn giản như vậy là xong một chiếc muôi rồi. Úi chài, bạn nào xem tới đây chắc kêu chúng tôi chả chịu sửa nhà. Tuy nhiên tôi thấy làm mấy dụng cụ nho nhỏ như này cũng chính là đang tự cải tạo lại chính ngôi nhà của mình rồi. Tự tay làm từng thứ đang thiếu, từng vật dụng, dụng cụ, từ không có tới có. Nó cũng chính là một cảm giác thành tựu mà khó có thể diễn tả được thành lời nói hay ngôn từ gì. Không giống như bài kiểm tra được 10 điểm, cũng chẳng giống như làm xong một xấp công việc trên bàn. Đây là thành quả của sự lao động và nó hiện hữu bằng cả vật hữu hình và vô hình, cho bạn sự ấm áp và hạnh phúc ngập tràn, khiến bạn vui vẻ trong chính tâm hồn. Bữa cơm hôm nay đã mua bát đũa, đĩa, nồi nấu canh, tổng cộng hết 119,8 tệ. Tổng ngân sách hiện tại còn 2,69 vạn tệ. Trong video lần trước chúng tôi có làm 3 cái tổ chin đó nhớ không? Không ngờ là tới ngày thứ 2 đã có chin tới làm tổ rồi. Không nghĩ là nó để mắt tới tổ chim hiện đại vậy. Sau đó mấy ngày, liền mỗi ngày đều có thêm một quả trứng nho nhỏ. Mỗi khi chim cái đẻ trứng là con chim bố lại đứng ngoài canh giữ nghiêm ngặt. Đúng là một gia đình chim chóc hạnh phúc chuẩn mực. Nhưng hôm nay bất ngờ có một vị khách không mời mà tới. Nó trộm luôn một quả trứng, nhưng kỳ lạ là vẫn đủ 3 quả trứng. Quan sát tỉ mỉ mới thấy là quả trứng này đã bị đánh cháo rồi. Có vẻ như chim mẹ đã phát hiện ra điều bất thường, nên đã mấy ngày liền không về tổ. Bỏ lại 3 quả trứng bơ vơ như này phải làm sao? Cả nhà xem nên làm gì? Giờ thì tiếp tục thử thách dùng 3 vạn cải tạo lại căn nhà nào. Đường dây điện của căn nhà rất tạm bợ, không có lắp đặt hệ thống rõ ràng. Cắt sửa đi có vẻ khá là khó. Mấy cái ổ điện cũ còn cũ mục tới không thể cắm điện được. Vậy nên là anh em tôi quyết định lắp lại một hệ thống khác. Định mua một cái thang để lắp đặt mà giá của nó tận 200 tệ. Ngân sách có hạn nên chúng tôi quyết định sẽ tự làm một cái thang. Lúc không dùng tới nữa có thể tháo bỏ. Chỉ cần dùng 4 khúc gỗ, dùng thanh ngang gắn kết lại với nhau. Vậy là có được cái thang rồi. Để gia cố thì thêm một vài thanh chéo. Cuối cùng thì dùng dây thừng cố định lại góc màu của thang. Chúng tôi làm 2 cái mà chỉ mất có 100 tệ. Đường dây điện chúng tôi để gắn trực tiếp lên tường, vừa tiết kiệm tiền lẫn sức, sau có cần làm gì cũng thuận tiện. Trước mắt giải quyết các nhu cầu dùng điện cơ bản chính là lắp cái bóng đèn lên trước. Trong phòng ngủ thì lắp sẵn 2 ổ điện, 2 cái có thể kết nối cùng hệ thống, một cái để cắm cái điều hòa vào. Nhà bếp và khu tắm rửa vệ sinh dùng điện nhiều hơn, bởi vậy nên tôi dùng loại dây điện to và cứng cáp hơn. Đi đường dây cũng cần nhiều lực kéo hơn rồi. Quạt chân ở phòng khách vẫn dùng được, có điều là công tắc hỏng rồi. Lúc làm việc nắng nóng về bật cái, mùa hè tới còn nó thôi cũng đủ rồi. Trước tiên là lau sạch bụi.
cho thêm ít dầu máy vào trong, rồi sơn lại thành màu đen. Đổ lại cái công tắc rồi bật lên thử xem chạy không, là sắp có một cái đèn như mới luôn. Xong xuôi hết thì đóng hộp điện lại. Bóng đèn trước nhà tạo thêm không khí lại càng không thể thiếu. Chúng tôi gõ cái cũ ở trên xuống, xong rồi lắp lên hai cái đối xứng với nhau. Cái góc chỗ này sau sẽ sửa thành phòng trà, nên chúng tôi cũng làm sẵn một ổ cắm ở chỗ này. Đường dây điện trên tầng thì đi trực tiếp từ tầng 1 lên. Trước tiên là cứ nối dây lên trước. Mái của căn nhà tuy rằng đã mục nát rồi, nhưng qua mấy lần mưa to gió lớn mà không có bị thấm dột gì. Bởi vậy nên chúng tôi quyết định cải tạo tầng 1 và cầu thang trước, sau rồi mới cải tạo mái của tầng 2 sau. Theo tình hình thay đổi thì cần cải tạo đường ống nước. Đầu tiên là đào đường lắp ống nước. Điều chỉnh lại vị trí của ống nước một chút, bởi vì khả năng chỗ này sau chúng tôi sẽ làm cái cầu thang. Các vật dụng chống thấm, ống dẫn nước và các đồ linh tinh khác, lắp thêm một cái máy lọc nước, sau này tránh mấy vấn đề hơn đó. Cái chỗ vòi nước này là lắp sẵn cho máy giặt, còn lại thì chính là cho vòi rửa tay rồi. Đây là cho thùng nước. Vòi dẫn nước nóng cũng cần lắp lên, dẫn cả vào phòng bếp nữa. Đằng sau vị trí lắp kệ bếp vẫn cần làm thêm một chỗ xào nấu nữa. Vị trí này đặt bồn rửa vào nên lắp sẵn cái ống thoát nước. Vẫn còn một đường nước nữa nối dài lắp vào trong vườn, bởi vì chúng tôi định sau này sẽ làm một cái hồ cá lớn. Bể phốt thì lắp ngay dưới nhà vệ sinh là được, bởi vậy mà nguyên vật liệu lắp ở đây không tốn mấy. Lần lượt lắp đường ống nước vào. Đợi cho keo dàn ống khô lại là dùng được rồi. Nhà vệ sinh thì trước mắt là cần xây lại. Như vậy là các nhu cầu cơ bản của cuộc sống đều được đầy đủ rồi. Lại tiến thêm một bước nữa tới căn nhà trong mơ rồi. Hoạch toán lại hôm nay hết 709,9 tệ. Ngân sách hiện tại vẫn còn dư 2,6 vạn tệ. Tiếp tục thử thách nào. Đây là khu vực cải tạo nhà vệ sinh. Hiện trạng của nó hiện giờ như này. Mái thì hầu hết là hỏng rồi. Nhà vệ sinh và chỗ kho để đồ dùng chung một mái che. Hơn nữa là nó lại ở ngoài nhà chính. Nếu vào khi tối trời hoặc ngày mưa thì rất là bất tiện. Vậy nên là cần thay đổi lại bố cục chút. Đem cái phòng vệ sinh cũ tháo đi, chia làm hai gian riêng. Một gian làm cửa nối vào nhà chính, gian còn lại phía ngoài dùng làm nhà kho để dụng cụ. Mấy đồ vật trong cái nhà kho này chắc sắp thành văn vật hết cả rồi. Chắc phải đánh rửa lại, sau đó mới tháo dỡ. Chỗ này sẽ mở một cánh cửa thông nhà vệ sinh với gian nhà phía trong. Như vậy sẽ riêng tư và cũng thuận tiện hơn rất nhiều. Cửa sổ lúc trước sẽ cải tạo thành cánh cửa của nhà kho. Vậy cũng tiết kiệm sức phá tường lắm đó. Đường nước có rồi nên phần cải tạo thô đã xong. Chỗ này tôi làm thêm một cái van nước nữa. Ống thông với bể phốt chúng tôi lắp van một chiều. Như vậy có thể dùng là nước tưới cho cây trong vườn. Bỏ vòi chưa tới 20 phút là có luôn dinh dưỡng tưới cây rồi. Lợi dụng rãnh nước để lưu chuyển đi toàn bộ. Như vậy nước ở bên trong cũng được thải ra ngoài. Nước theo đó đi khắp vườn cây trái cạnh căn nhà, làm thành nước tưới tiêu tự nhiên. Bây giờ chúng tôi vừa xây tường vừa làm vài vật dụng thêm vào. Ví dụ như gắn thêm giá treo khăn lên tường, hay là giá để dép các thứ. Nguyên vật liệu thì lấy từ việc tháo dỡ nhà bếp. Cũng vừa hay là căn nhà bếp cần làm lại toàn bộ, bởi vì nó cũng tồi tàn quá rồi mà.
Chúng tôi còn làm thêm một cái bồn rửa tay, liền dùng luôn khúc gỗ có sẵn ở nhà. Trước tiên cắt nó làm đôi theo chiều dọc. Cắt nhanh nhất thì cứ cưa máy thôi các bác. Tiếp tục loại bỏ bớt lớp vỏ bên ngoài. Mài phần bên cạnh mặt cho phẳng, sau đó cắt thành từng tấm gỗ kích thước và độ dày ngang nhau, khớp thử với nhau trước, sau đó thì ghép chúng lại với nhau. Tôi không muốn dùng đinh nên quyết định ghép theo kiểu mỏng gỗ. Phần cố định lại sử dụng các mẩu gỗ nhỏ. Sau khi ghép các tấm bản gỗ lại với nhau cần mài cho bằng phẳng lại lần nữa, rồi chuyển qua dùng máy mài mịn bề mặt. Sau khi xong hết các công đoạn làm mịn mặt ngoài rồi, thì chuyển qua quét sơn vách ni chống nấm mốc, chống thấm cho nó. Xong xuôi thì trực tiếp ván nó lên trên tường, rất là chắc chắn luôn. Đây là mấy tấm gạch men mà dạo trước tôi đi lượm về. Vừa hay có thể làm thành 2 tấm chắn tường, dùng để làm chỗ để đồ đánh răng rửa mặt, vừa đơn giản mà lại hữu ích. Gạch có sẵn ở nhà đã dùng hết rồi. Vừa hay là trên tầng 2 vẫn còn một hàng nữa, vác xuống làm tường là vừa đủ. Để tiết kiệm sức thì những người lười sẽ luôn có cách của chính mình, nên chúng tôi học tập các cụ đi trước, làm cái trượt gạch phiên bản thô sơ này. Sau khi xây xong tường thì có thể là mái nhà rồi. Tuy nhiên chúng tôi lại không có sẵn ngói, nên tiếp tục xem xét cái tầng 2. Trên này vẫn còn mấy tấm ngói vẫn dùng tốt, vẫn chưa bị vỡ bể gì, nên chúng tôi tháo xuống để dùng cho việc cấp trước là làm cái mái cho nhà vệ sinh. Sau một hồi ghép nối lại, mái nhà vệ sinh cũng được ráp hoàn thiện rồi. Nhưng cái lớp mái ngói này mục đích chính là phòng mưa ngấm dột được thôi. Trên cùng chúng tôi phủ một lớp già cỏ chanh để làm thành lắp trang trí luôn. Hơn nữa cùng có tác dụng cách nhiệt. So với lúc trước thì nhìn có không khí của ngôi nhà hơn hẳn. Công việc cải tạo nhà này cũng tính là đi được nửa chặng rồi. Giờ thì cải tạo lại bên trong của nhà vệ sinh nữa. Chuẩn bị tiếp tục nhé. Mấy hôm trước ở bãi đỗ xe lúc chúng tôi định đi ra ngoài, đột nhiên nghe thấy tiếng kêu kỳ lạ. Tiếng kêu nghe rất khàn đặc, nghe như tiếng ếch gộc kêu vậy. Nghe kỹ hơn thì hình như là một chú mèo. Chắc chắn là ở dưới gầm con xe này. Chúng tôi thay nhau nhìn mãi mà chẳng thấy bóng dáng của nó, cũng không biết rốt cuộc là nó bị kẹt ở chỗ nào nữa. Chúng tôi định gọi điện cho chủ xe xuống để xem tình hình, mà ngặt cái là trên đó không có phương thức liên lạc nào. Chúng tôi đành gọi điện cho bên quản lý để hỗ trợ. Đội quản lý bảo là xe vãng lai gửi nên không có ghi lại phương thức liên lạc. Chúng tôi chỉ đành tạm thời rời đi. Lúc tối quay lại chỗ này, may mà bé mèo đã bỏ ra được rồi. Rất là đề phòng xung quanh, chúng tôi cho nó thức ăn rồi đứng chờ tầm 15 phút. Tôi còn cố tình đeo cái găng tay, chắc phải mất tới tầm 30 phút. Nó mới cảnh giác từ từ tiến lại gần. Con mèo này chắc mới được tầm 1 đến 2 tháng tuổi thôi. Hình như dinh dưỡng không được ổn, nhìn rất yếu, không biết là đã bị kẹt bao lâu rồi. Giờ con không kêu nổi nữa luôn, phải vuốt ve nó một lúc mới đem nó ôm về được. Sau khi qua mấy ngày nó làm quen rồi, chúng tôi mới quyết định đem nó về căn nhà đang cải tạo. Giờ chỗ này sẽ là nhà mới của nó. Bé mèo cũng dần dần trở nên hoạt bát hơn, mà chúng tôi vẫn chưa nghĩ nên đặt tên cho nó là gì.
Nếu các bạn nghĩ ra được tên gì hay ho, nhớ gửi cho chúng tôi dưới phần bình luận nhé. Quay lại với thử thách cải tạo nhà. Chúng tôi đã dùng chưa tới 1.500 tệ để cải tạo hoàn thiện được căn nhà vệ sinh. Đoạn trước chúng tôi đã hoàn thiện xong phần phía trên mái nhà. Hôm nay chúng tôi tiếp tục cải tạo nhà vệ sinh tiếp nhé. Cái cửa sổ làm lần đầu theo kiểu cho ánh nắng xuyên qua quá là tệ, nên chúng tôi làm lại nó chút xíu. Dùng tiếp cái gương đợt trước còn sót lại. Phần đằng sau gương dùng giấy giáp đánh thật sạch. Liền có được cái kính nhìn bụi bặm mờ mờ như này. Bản vẽ phá hoại trước da giấy để định hình. Rồi mới bắt đầu cắt gỗ theo kích thước. Trên tường quét lớp chống thấm và lớp sơn oxy hóa. Như vậy có thể chống thấm nước. Sau khi quét 2 lần lớp đó thì quét thêm một lớp sơn bóng, tăng hiệu quả chống thấm nước hơn. Như vậy sẽ không cần phải ốp gạch men nữa. Dùng mấy thanh thép cũ và xi măng để làm cái bồn rửa tay. Trước tiên dùng giấy thép tạo hình cơ bản. Tất cả mấy thanh thép và lưới sắt tạo khung như cái lưới. Con Hiji thấy nó giống hình cái mũ hơn sao ấy nhỉ. Cố định nơi sẽ làm ống thoát nước và đi đường ống. Xi măng cát thì cho thêm chút bột màu vào, bởi vì màu sắc vốn dĩ của xi măng khi trộn đều lên có thể sẽ không được đều màu. Bởi thế nên chúng tôi muốn làm thành màu đen luôn. Lúc trước làm cái bếp cũng tích được chút ít kinh nghiệm. Tỷ lệ nước trộn với xi măng khi đắp hình rất quan trọng. Khô quá thì không kết dính được với nhau, mà tỷ lệ nước nhiều quá thì không đắp hình được. Bởi vậy mà trong lúc làm cần điều chỉnh liên tục. Để đảm bảo cho lớp xi măng khi khô lại không bị nứt toách ra, nên cứ cách 1 tiếng lại tưới thêm nước lên bề mặt của chậu. Cứ giữ độ ẩm nhất định như vậy. Sau khi duy trì như vậy một thời gian thì quét một lớp sơn làm cứng lên bề mặt. Lúc này màu đen trầm thu hút đã hiện lên rồi, mà như vậy cũng không bị bay màu. Bề mặt nhìn cũng rất là trơn mượt. Đánh mịn lại bề mặt rồi tiếp tục xoa lại một lần nữa là hoàn thành. Làm xong thì trực tiếp lắp bồn rửa lên kệ gỗ lúc trước là được. Vòi nước sử dụng loại làm nóng nước tức thời, không cần phải nối đường nước nóng nên rất thuận tiện. Ngoài ra còn cần lắp thêm một cái gương trong nhà vệ sinh. Vì chưa có khung gương nên giờ tôi tự ngồi làm luôn một cái khung. Lắp gương và đèn sáng lên. Lắp một bộ phận cảm ứng ở đằng sau cái gương. Có thể điều khiển ánh sáng qua nút chạm ở phía trước. Bởi vì tấm gương này được phủ một lớp kim loại, không thể nhìn xuyên được nên tôi cạo bỏ một lớp nhỏ trên đó đi. Lắp ráp lên để xem kết quả như thế nào. Bây giờ chúng tôi đang ngồi quét lát sơn cho phần chân tường. Vẫn dùng loại sơn epoxy chống thấm mốc tường. Cuối cùng mới quét một lớp bóng lên trên cùng. Mọi người hãy xem cái kệ đa năng của chúng tôi nè. Chỗ này có thể làm nơi phốt hương thơm. Cái tấm bên này không lắp cố định, tháo ra chính là van xả của bồn tưới tiêu đó. Vị trí bên này để cái thùng rác vào. Ống nhỏ phía trên là nơi để giấy vệ sinh. Bên cạnh là nước hoa, chúng tôi giấu ở trong đó. Chúng tôi làm cái nút xả hoạt động thủ công. Mấy cái nút bấm liên kết lại. Kiểu là không phải hình dáng nút xả bồn cầu như thông thường, mà tự làm thủ công theo hình dáng độc lạ mà mình thích. Cắt ra từ mấy khúc gỗ nhỏ rồi đánh mịn, tạo hình khối. Dùng nó liên kết với nút xả bồn cầu thay thế vị trí nút xả. Như vậy là nhà vệ sinh cũng sẽ mang phong cách riêng biệt không đâu đụng hàng.
Mấy cái này chắc cứ làm theo cảm tính rồi vẫn ra được thành của hay ho đó. Đến công đoạn lắp thêm khung sắt cố định lên rồi nè. Dùng sơn trả lại cho bóng cái tay van rồi hãy lắp vào nhé. Mà để lắp ráp được nó lên trước tiên vẫn cần khoan lỗ nhé. Nào tới đây kéo thử một cái xem. Cảm giác nó vọt nhiều lắm đó. Đường nước nóng thì kết nối với vòi hoa sen. Dùng máy khoan để lắp các phần đế vít lên tường trước. Dùng búa đạp cho sát vào tường. Sau khi đã vào hết trong tường mới tiến hành ráp khay vòi hoa sen và các dụng cụ khác. Cái van mỏ của nó chúng tôi cũng làm thủ công lại. Cái hộc nhỏ ở phía cao bên trên, mỏ ra chính là giá để đầu. Khi tắm có thể để quần áo lên phía bên trên. Vậy là tôi đã giới thiệu cho các bạn xong rồi. Giờ hãy nhìn lại tổng thể toàn bộ khu nhà tắm rửa vệ sinh nhé. Hiện giờ các nhu cầu cơ bản đã được giải quyết hết rồi. Lại bước thêm một bước nữa tới căn nhà trong mơ. Chi phí làm phần này hết 1.471, 8 tệ, ngân sách vẫn còn lại 24.616 5 tệ. Phần sau chúng ta tiếp tục cải tạo tiếp nhé. Các bạn đừng quên bấm follow Easy House, thích video và bật chuông đăng ký để nhận thông báo khi video mới lên nhé.